Hè 2024, thu hút hàng triệu du khách tới Đà Nẵng. Lễ hội pháo hoa quốc tế DIFF 2024 đã trở lại, sáng tạo hơn, rạng rỡ hơn bao giờ hết. Chủ đề năm nay, Made in Unity, kết nối toàn cầu, rạng rỡ năm châu. Đội tuyển pháo hoa chuyên nghiệp đến từ 8 quốc gia với những màn trình diễn bất ngờ sắp được bật mí. Hãy cùng thắp sáng ước vọng trên bầu trời đêm, gửi đến thông điệp về một thế giới hòa bình, bình đẳng, không còn phân biệt chủng tộc, quốc gia, nơi tràn ngập tình yêu thương như anh em một nhà. Năm đêm diễn với 5 chủ đề kết nối. Đêm 1, tinh hoa văn hóa. Nước chủ nhà Việt Nam tranh tài cùng đương kim vô địch 2023, nước Pháp. Đêm 2, tuyệt tác thiên nhiên. Á quân 2023, nước Ý tranh tài cùng Hoa Kỳ. Đêm 3, tình yêu diệu kỳ với sự góp mặt lần đầu tiên của nước Đức tranh tài cùng Ba Lan. Đêm thứ 4, thế giới thần tiên, đêm tranh tài giữa Trung Quốc và Phần Lan. Và đêm chung kết, nhịp đập tương lai. Lần đầu tiên trên dòng sông Hàn, du khách được chiêm ngưỡng trình diễn thể thao mạo hiểm và nghệ thuật đỉnh cao. Những màn giao lộ ấn tượng trên mặt nước kết hợp với âm nhạc hoành tráng là trải nghiệm không thể bỏ lỡ. Số trình diễn độc đáo được Sun Drop và HKO, đơn vị sản xuất hàng đầu thế giới đến từ Úc, hứa hẹn thổi bùng sức sống cho thành phố Đà Nẵng. Cùng với chuỗi sự kiện Bà Nà Sơn Festival, Đà Nẵng Vì Festival, lễ hội bia và ẩm thực Đà Nẵng, người Việt ủng hộ du lịch Việt với ưu đãi chưa từng có tới 40%. Khám phá Bà Nà mới, tự hào biến tượng du lịch Việt với những công trình mới ấn tượng. Chuỗi lễ hội quốc tế sôi động hấp dẫn cả ngày lẫn đêm. Và thế giới ẩm thực tinh hoa năm châu, chứa chuỗi trải nghiệm vui bất tận, choáng ngợp với âm thanh ánh sáng hoành tráng, mãn nhãn với pháo hoa rực rỡ, trình diễn nghệ thuật quốc tế độc đáo và sôi động, cùng hàng loạt lễ hội và sự kiện đồng hành vô cùng hấp dẫn. Hứa hẹn mang đến một mùa hè rực rỡ tại phố biển Đà Nẵng, Việt Nam.